Chào mừng các bạn đến với video hướng dẫn chuyên sâu về phân hệ kho hàng trên UDO 19. Hôm nay chúng ta sẽ cùng phân tích toàn bộ quy trình vận hành từ cơ bản đến nâng cao. Nội dung đầu tiên, thiết lập người dùng và phân quyền truy cập. Hãy tạo một người dùng kho và lần lượt kiểm tra các quyền truy cập kho hàng. Đặt tên người dùng là Henry Stockman và điền email đăng nhập. Ban đầu, thiết lập quyền truy cập ứng dụng kho hàng của anh ấy là Y0. Lựa chọn này sẽ chặn tài khoản truy cập vào phân hệ kho hàng. Bây giờ, hãy thử đăng nhập bằng tài khoản này. Ban đầu ra. Đúng như dự kiến, biểu tượng ứng dụng kho hàng đã bị ẩn đi. Bây giờ, quay lại tài khoản admin để nâng quyền cho nhân viên này. Thay đổi quyền truy cập kho hàng từ E0 thành người dùng. Ứng dụng đã xuất hiện, cho phép thực hiện các hoạt động hàng ngày tiêu chuẩn. Lưu ý rằng menu cấu hình nâng cao vẫn đang bị ẩn. Tiếp tục nâng quyền lên cấp cao nhất, quản trị viên. Toàn bộ thanh menu, bao gồm cả cấu hình và báo cáo, hiện đã hiển thị đầy đủ. Quản trị viên có toàn quyền kiểm soát các thiết lập của hệ thống. Tiếp theo, vào menu cấu hình cài đặt trong phân hệ kho hàng UDO 19. Tại mục hoạt động, tìm tính năng vị trí lưu kho. Kích hoạt tính năng này để quản lý kho chi tiết theo từng vị trí. Tính năng này giúp theo dõi chính xác sản phẩm đang nằm ở dãy nào, kệ nào. Nếu tính năng vị trí lưu kho bị tắt, các phiếu điều chuyển, phiếu nhập kho, phiếu giao hàng sẽ không hiển thị vị trí nguồn hoặc vị trí đích, chúng chỉ hiển thị các thông tin điều chuyển cơ bản. Bây giờ, hãy bật tính năng vị trí lưu kho lên. Mở lại một phiếu nhập kho, trường vị trí đích đã xuất hiện. Trên phiếu giao hàng, trường vị trí nguồn hiện cũng đã hiển thị. Vào menu kho hàng để xem các thiết lập tổng thể. Tạm thời, chúng ta chỉ cần tập trung vào tên kho, mã kho và địa chỉ. Các tuyến cung ứng và quy tắc kho sẽ được đề cập chi tiết ở một phần khác. Tiếp theo, hãy cùng xem qua phần loại hoạt động. Các loại mặc định bao gồm nhận hàng, giao hàng và chuyển hàng nội bộ. Các loại này sẽ hiển thị dưới dạng các thẻ Kanban trên bảng điều khiển kho hàng. Mở menu vị trí lưu kho để xem cấu trúc cây thư mục phân cấp. Dữ liệu được sắp xếp rõ ràng từ kho chính tổng thể xuống từng ô kệ cụ thể bên trong. Sử dụng các bộ lọc để tập trung theo dõi các vị trí nội bộ thực tế. Chúng ta tiến hành tạo mới 3 sản phẩm đại diện cho các phương thức truy vết cốt lõi. Sản phẩm 1, quản lý thông thường theo số lượng, không truy vết. Đảm bảo kiểu sản phẩm được chọn chính xác là sản phẩm lưu kho. Tại trường truy vết, chúng ta chọn tùy chọn kèm theo số lượng. Sản phẩm 2, quản lý chi tiết theo từng lô sản xuất, theo lô.
Tab kho hàng hiện đã xuất hiện các trường thông tin về lô hàng. Nếu tắt tính năng truy vết, các trường thông tin lô hàng này sẽ biến mất. Kiểu truy vết theo số lượng chỉ hiển thị các thông tin vị trí cơ bản, chuyển lại thành theo lô. Trường lô, số series tùy chỉnh là nơi thiết lập quy tắc đặt tên tự động. Sản phẩm 3, quản lý nghiêm ngặt theo số series duy nhất. Tại mục truy vết, chọn tùy chọn theo số series duy nhất. Lúc này, mỗi mặt hàng trong kho bắt buộc phải có một mã định danh series riêng biệt. Phần tiếp theo, nhận hàng mua cho nhóm sản phẩm truy vết theo số lượng. Vào ứng dụng mua hàng và tạo một yêu cầu báo giá, RFQ, mới gửi cho nhà cung cấp. Thêm sản phẩm vào các dòng đơn hàng với số lượng đặt là 500 đơn vị. Nhấp xác nhận đơn hàng để chính thức chuyển chứng từ thành đơn mua hàng, PO. Hệ thống tự động liên kết và sinh ra một nút thông minh nhận hàng, hình chiếc xe tải, ở góc trên. Nhấp vào nút nhận hàng để mở giao diện kiểm đếm của thủ kho. Nhập số lượng thực tế nhận vào cột đã hoàn thành là 500, rồi bấm xác nhận để duyệt phiếu. Phiếu nhập kho chuyển sang trạng thái đã hoàn thành, và lượng tồn kho khả dụng tăng lên. Kiểm tra lại trong menu sản phẩm, chúng ta thấy số lượng thực tế đã tăng lên 500. Tiếp theo, quy trình nhận hàng mua đối với mặt hàng quản lý theo lô. Tạo một đơn mua hàng mới, chọn nhà cung cấp và thêm sản phẩm quản lý theo lô vào dòng đơn. Số lượng mua dự kiến là 20 đơn vị, sau đó tiến hành xác nhận đơn mua, PO. Mở phiếu nhận hàng liên kết, lúc này hệ thống sẽ cảnh báo cần phải khai báo thông tin lô hàng. Nhấp vào biểu tượng chi tiết dòng sản phẩm để mở cửa sổ cấu hình phân bổ lô. Để tạo lô tự động, nhấp tạo số series, lô trên pop-up. Nếu định dạng chưa đúng, ví dụ, Sony Lot 0001. Hãy quay lại form sản phẩm để thiết lập quy tắc đặt tên lô tùy chỉnh. Bây giờ, tiến hành tạo lại lô bằng công cụ sinh mã tự động của hệ thống. Đây là giải pháp tuyệt vời giúp bạn không cần phải nhớ chuỗi mã tiếp theo theo cách thủ công. Chúng ta có thể mở báo cáo truy xuất nguồn gốc để xem lịch sử dịch chuyển của lô hàng này. UDO hiển thị chi tiết mốc thời gian, chứng từ gốc và các vị trí kho chính xác. Tiếp tục luồng nhận hàng mua cho sản phẩm quản lý theo số series duy nhất. Lập đơn mua mới cho 5 đơn vị sản phẩm thiết bị điện tử có theo dõi series. Xác nhận đơn PO và truy cập ngay vào chứng từ nhận hàng đang chờ xử lý.
Hệ thống sẽ phát cảnh báo yêu cầu phải cấp mã series cho từng sản phẩm trước. Nhấp vào biểu tượng chi tiết để chuẩn bị phân bổ các mã định danh. Sử dụng tính năng tự động tạo số series bằng cách nhập tiền tố gốc EMAG 0001. Sau đó, tiến hành xác nhận để hoàn thành phiếu kho. Mỗi sản phẩm trong kho hiện đã được gán một số series duy nhất. Việc này hỗ trợ đắc lực cho công tác bảo hành và dịch vụ hậu mãi về sau. Phần tiếp theo, hướng dẫn xử lý các nghiệp vụ nhận hàng trực tiếp thủ công. Nghiệp vụ này dùng cho các trường hợp nhập kho không phát sinh từ luồng đơn mua PO thương mại. Vào menu nhận hàng và chọn vị trí lưu kho đích. Thêm dòng sản phẩm thông thường với số lượng thực nhận là 300 cái. Do sản phẩm không cần truy vết phức tạp, chỉ việc điền số lượng hoàn thành rồi bấm xác nhận. Tiếp theo, tạo một phiếu nhận hàng trực tiếp thủ công cho mặt hàng theo lô. Thêm dòng sản phẩm quản lý lô và điền tổng số lượng cần nhập là 100 đơn vị. Khi bấm xác nhận, hệ thống sẽ yêu cầu bạn phải cấp số lô cho các sản phẩm. Lúc này, chúng ta sẽ sử dụng công cụ sinh số lô tự động. Hệ thống ghi nhận tăng tồn kho thêm 100 sản phẩm thuộc phạm vi quản lý của lô 003. Tiếp tục kịch bản, tạo phiếu nhận hàng trực tiếp cho sản phẩm theo số series duy nhất. Thêm sản phẩm và điền số lượng yêu cầu nhập kho là 50 cái. Mở bảng chi tiết dòng và sử dụng công cụ tự động tạo số series của hệ thống. Dựa trên cấu trúc định dạng sẵn trong sản phẩm, EMAG 0001, UDO sẽ tự động tăng dãy số tuần tự. Hệ thống tự động thành 50 dòng series riêng biệt, mỗi dòng có số lượng bằng 1. Hàng hóa đã được ghi nhận nhập kho thành công đi kèm các mã series định danh độc lập. Chúng ta vừa hoàn thành việc nghiên cứu tất cả các kịch bản nhận hàng trên UDO 19. Phần tiếp theo, hướng dẫn thực hiện các hoạt động xuất kho hàng hóa. Kịch bản 1, quy trình xuất kho tự động liên thông trực tiếp từ đơn bán hàng, SO.
Di chuyển sang ứng dụng bán hàng và nhấp nút E mới E để khởi tạo một đơn bán hàng. Nhấp xác nhận đơn bán để hoàn tất việc ký kết thỏa thuận thương mại. Một nút thông minh giao hàng liên kết lập tức xuất hiện ở góc trên màn hình. Mở phiếu giao hàng lên, Udo sẽ tự động kiểm tra lượng tồn kho thực tế. Do kho có đủ hàng đáp ứng, trạng thái phiếu lập tức chuyển sang E sẵn sàng. Thủ kho tiến hành lấy hàng và bấm xác nhận để hoàn tất xuất kho giao cho khách. Kịch bản tiếp theo, xử lý một phiếu giao hàng thủ công trực tiếp không qua phòng kinh doanh. Đối với hàng có truy vết, bạn bắt buộc phải chỉ định rõ xuất kho từ mã lô hoặc số series cụ thể nào. Mở bảng chi tiết dòng, khi chọn số series, Udo sẽ tự động xuất các sản phẩm ra khỏi kho theo đúng thứ tự tuần tự. Tính năng này áp dụng khi doanh nghiệp thực hiện kiểm kho định kỳ hoặc đột xuất. Vào menu hoạt động điều chỉnh kho hàng để vào giao diện kiểm kê. Udo hiển thị danh sách tất cả sản phẩm kèm theo số lượng tồn kho trên sổ sách phần mềm. Tại cột số lượng đếm được, nhập con số thực tế kiểm đếm được tại vị trí lưu kho. Cột chênh lệch, không là khớp, âm, là hao hụt so với hệ thống, dương, là thực tế nhiều hơn hệ thống. Udo tự động tạo bút toán kho để đồng bộ số liệu trên phần mềm về đúng với thực tế. Đối với nhóm sản phẩm quản lý theo lô, giao diện kiểm kê bóc tách chi tiết theo từng mã lô độc lập. Bạn có thể kiểm tra rạch ròi lượng tồn thực tế của từng mã lô hoàn toàn riêng biệt.
Chỉnh sửa số lượng đếm được trên dòng lô có sai lệch, rồi bấm áp dụng để đồng bộ dữ liệu. Tương tự với sản phẩm theo số series, mỗi số series được tách thành một dòng riêng biệt. Số lượng mặc định của mỗi dòng mã series luôn là một đơn vị duy nhất trên một dòng kiểm đếm. Nếu phát hiện mã series không còn tồn tại, hãy đổi số đếm về bằng 0. Nhấp áp dụng để loại trừ số series bị thiếu đó ra khỏi danh sách tồn kho hiện hành. Nội dung cốt lõi cuối cùng, quy tắc tái cung ứng tự động, quy tắc đặt hàng lại. Tính năng này tự động hóa kế hoạch mua hàng khi lượng tồn kho chạm mức tối thiểu an toàn. Hãy thử kích hoạt một lệnh tái cung ứng, đặt tuyến cung ứng lại mua, chọn nhà cung cấp và nhập số lượng cần bổ sung. Udo xử lý ngầm và lập tức tạo thành công một yêu cầu báo giá FFQ nháp bên ứng dụng mua hàng. Kiểm tra bên phân hệ mua hàng, một chứng từ đơn mua nháp đã nằm chờ sẵn để duyệt. Khi xác nhận đơn, một phiếu nhận hàng sẽ tự động được tạo để chuẩn bị nhập kho. Chúng ta tiếp tục triển khai thiết lập tương tự cho nhóm mặt hàng quản lý theo lô. Cũng tạo một dòng lệnh bổ sung lô hàng theo tuyến mua và nhà cung cấp chỉ định. Đơn mua nháp cho mặt hàng theo lô lập tức được sinh ra đồng bộ trên hệ thống mua hàng. Khi nhận hàng từ đơn tự động này, chúng ta lại gán số lô như quy trình nhập kho ban đầu. Cuối cùng, áp dụng quy tắc tái cung ứng tự động cho mặt hàng theo số series duy nhất. Các thông số cấu hình hoàn toàn tương tự như với phần quản lý lô. Chạy lệnh kiểm tra, một đơn yêu cầu báo giá nháp tương ứng sẽ được tạo ra hoàn chỉnh bên mua hàng.
Vì mỗi số series là duy nhất, Udo sẽ tạo ra số lượng dòng mã khớp chính xác với số lượng đặt hàng. Như vậy, chúng ta đã cùng nhau phân tích trọn vẹn mạch luồng vận hành phân hệ kho hàng trên Udo 19. Từ phân quyền, thiết lập hạ tầng, quản lý lô, series, kiểm kho đến tự động tái cung ứng. Hy vọng hướng dẫn này sẽ giúp ích cho dự án của các bạn. Hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.